Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh Nagi Kiếm Hiệp và Huyền Sử. Trong thế giới võ hiệp của Kim Dung, Ỷ Thiên Đồ Long Ký không chỉ cuốn hút bởi những trận chiến gay cấn hay những cuộc tranh đấu giành bảo vật, mà còn gây tò mò với những mối tình đầy bi kịch và bí ẩn về thân thế các nhân vật. Và trong số đó, Chu Chỉ Nhược, cô gái tưởng chừng như hoàn hảo về cả tài năng lẫn vẻ đẹp, lại mang trong mình một bí mật lớn lao mà nếu Trương Vô Kỵ biết được, có lẽ số phận của cả hai đã đi theo một hướng hoàn toàn khác. Nếu bạn nghĩ Chu Chỉ Nhược chỉ là một cô gái ngoan hiền, giỏi giang, bị ép buộc làm người xấu vì lời thề độc của Diệt Tuyệt Sư Thái, thì bạn đã nhầm to. Câu chuyện còn twist hơn thế rất nhiều. Trong Ỷ Thiên Đồ Long Ký, Chu Chỉ Nhược không chỉ là đệ tử chân truyền của phái Nga Mi, mà thực ra nàng mang trong mình một bí mật lớn, một bí mật có thể khiến Trương Vô Kỵ đứng hình và suy nghĩ lại về việc chia tay đầy drama này. Thế mà, cả thiên hạ lẫn Trương Vô Kỵ lại chẳng ai biết bí mật động trời này. Thử tưởng tượng nếu Vô Kỵ phát hiện ra, liệu chàng có còn chọn đi theo Triệu Mẫn không? Hay sẽ quay đầu bẻ lái lại với Chu Chỉ Nhược? Bí mật này đủ để khiến bạn tò mò chưa? Đừng rời mắt, vì câu chuyện về Chu Chỉ Nhược còn phức tạp và thú vị hơn bạn nghĩ đấy. Ỷ Thiên Đồ Long Ký và Trương Đa Tình. Nói đến chuyện kiếm hiệp, bạn mà không nhắc đến Kim Dung thì chẳng khác gì làm bánh mì mà quên bỏ bơ. Tác phẩm của ông giống như món ăn tinh thần, không chỉ ngon miệng mà còn thấm đẫm văn hóa. Nói về nhân vật thì ông nặn như thợ làm bánh vậy, cứ mỗi nhân vật là một hình tượng ngon lành, để lại dấu ấn khó quên. Chẳng hạn, chỉ cần nhắc tới Ỷ Thiên Đồ Long Ký, ai mà không nhớ ngay tới chàng trai vàng trong làng Đa Tình, Trương Vô Kỵ. Từ Triệu Mẫn xinh đẹp lanh lợi, đến Chu Chỉ Nhược thanh thoát như tiên nữ, rồi còn Tiểu Chiêu dịu dàng, ngoan hiền, cuộc đời chàng không thiếu gì những người đẹp vây quanh. Nhưng này, bạn nghĩ Trương Vô Kỵ sẽ chọn ai? Khó chọn phết đấy, cứ như đi chợ thấy trái nào cũng ngon mà chỉ có một túi tiền nhỏ vậy. Kim Dung đã đăng tải Ỷ Thiên Đồ Long Ký năm 1961 trên Minh Báo, và là một cái kết viên mãn cho bộ Ba Xạ Điêu. Nhưng khác với những nhân vật cương trực hay ngang bướng trong các tác phẩm khác, Trương Vô Kỵ lại là kiểu nhân vật đa tình. Đa tình theo kiểu trái tim muốn chia năm xẻ bảy, mà ai cũng thấy thương cả đôi đường. Và trong cuộc hành trình đầy sóng gió, bạn sẽ được gặp một loạt mỹ nhân với tính cách khác biệt. Từ Triệu Mẫn xinh đẹp thông minh vô đối, đến Chu Chỉ Nhược thánh thiện, mà không thể thiếu Tiểu Chiêu đáng yêu, lễ phép, mỗi nàng là một bông hoa, khiến độc giả phải đau đầu không biết ai mới là hoa hậu của Vô Kỵ nhà ta. Chuyện tình Trương Vô Kỵ với Chu Chỉ Nhược. Chuyện tình của Trương Vô Kỵ và Chu Chỉ Nhược chắc chắn là ứng cử viên sáng giá cho danh hiệu cặp đôi lắm glamour nhất. Từ bé, hai người đã là thanh mai trúc mã, nghĩa là Chu Chỉ Nhược có lợi thế hàng xóm hơn hẳn mấy cô gái khác rồi. Huống chi, nàng lại có vẻ ngoài thanh tú, nhỏ nhắn, nhìn là khiến người ta muốn bảo vệ ngay. Thế là Vô Kỵ, với trái tim dễ mềm như đậu phụ, đã nhanh chóng cảm thấy mình bị lọt hố tình yêu với cô gái này. Chu Chỉ Nhược cũng không phải dạng vừa, nàng không chỉ là người quen của Vô Kỵ mà còn từng cứu mạng chàng. Cứu mạng xong thì sao? Tình cảm tất nhiên phải sinh sôi thôi. Mỗi lần gặp Chu Chỉ Nhược, Vô Kỵ lại nhớ về quá khứ, lần nào gặp nàng, trái tim chàng cũng xốn sang như gặp lại người cũ, khiến tình yêu giữa hai người nảy nở tự nhiên như cây cỏ sau cơn mưa. Đến năm 17 tuổi, Chu Chỉ Nhược không chỉ thanh thoát mà còn xinh đẹp rực rỡ hơn. Gặp nàng là Vô Kỵ lập tức muốn công khai mối quan hệ, bằng chứng là nhất kiếm định tình ngay trên đỉnh Quang Minh. Lúc này, Vô Kỵ đã quyết tâm tổ chức đám cưới. Nhưng khổ nỗi, Chu Chỉ Nhược vẫn còn canh cánh lo tìm nghĩa phụ cho Vô Kỵ, nên nàng chưa muốn thành thân. Vô Kỵ thì không chịu nổi, bèn giờ chiêu thao túng tâm lý nhẹ nhàng, chúng ta còn chờ đến lúc già thì mới bay đường hay sao? Vậy là, trước sự thuyết phục ngọt lìm như mật ong của Vô Kỵ, Chu Chỉ Nhược đành tạm gạt bỏ mối lo, chuẩn bị cho một hôn lễ đáng ra sẽ rất viên mãn, nếu như không có những biến cố sau đó. Khi Chu Chỉ Nhược đâm thẳng trái tim Trương Vô Kỵ, mọi thứ tưởng chừng đã suôn sẻ với cặp đôi Vô Kỵ và Chỉ Nhược, nhưng đời mà, có ai ngờ mọi rắc rối lại bắt đầu khi Chu Chỉ Nhược được Trương Tam Phong đưa lên núi Nga Mi. Ban đầu, ai cũng nghĩ lên núi tu luyện thì chỉ có việc luyện võ, ăn chay, niệm Phật thôi, nhưng không, chuyện lại rẽ sang một hướng cực kỳ drama. Chỉ Nhược chẳng biết là đã mua vé khứ hồi về con đường chia cách với Vô Kỵ khi học võ dưới trướng Diệt Tuyệt Sư Thái, một nhân vật nổi tiếng với lối sống cứng nhắc và quyết liệt như sắt đá. Lại còn ghét Minh Giáo như kẻ thù truyền kiếp, nhưng đâu chỉ có thế, trước khi Diệt Tuyệt Sư Thái về trời, bà còn để lại một di ngôn cực kỳ gắt, ép Chỉ Nhược phải thề độc, quang phục Hán ra Hà Sơn, quang đại Nga Mi, rồi bắt nàng phải chiếm được cả Ỷ Thiên Kiếm và Đồ Long Đao. Như thế vẫn chưa đủ, Diệt Tuyệt còn có combo thâm thù với Minh Giáo từ vụ một đồ đệ trước kia lỡ yêu ma giáo mà bà ghét cay ghét đắng. Kết quả là, bà giao nhiệm vụ cho Chu Chỉ Nhược phải tiêu diệt, không ai khác chính là Trương Vô Kỵ, người tình cũ chưa cưới của nàng. Thế là một nhát kiếm định tình biến thành nhát kiếm đâm tình.
Nói về Trương Vô Kỵ, bề ngoài thì chàng luôn giả vờ không để ý việc Chu Chỉ Nhược muốn giết mình, còn bảo không sao, nàng không làm đâu. Nhưng bạn nghĩ mà xem, ai mà ngủ ngon được khi bên cạnh mình là một người đã thề sẽ lấy mạng mình. Trương Vô Kỵ vốn là người có khả năng ra quyết định thấp lẻ tẻ. Lại thêm cái tính dễ dãi với phụ nữ, kiểu như yêu ai cũng được, không yêu ai cũng xong, nhưng rồi cuối cùng, khi bị Chỉ Nhược đâm cho một kiếm, chàng cũng nhận ra rằng cái cảm giác dễ dãi ấy có lẽ hơi qua lố. Vết đâm ấy không chỉ làm chàng đau về thể xác, mà còn đau về tinh thần. Ngay sau đó, khi Tiểu Chiêu nhẹ nhàng hỏi, sao huynh lại đối xử tốt với ta như vậy? Trương Vô Kỵ chỉ đáp đơn giản, vì cô đối xử tốt với ta. Rồi chàng tự nhủ, đây mới là tri kỷ thực sự. Từ đó, trong lòng Vô Kỵ đã bắt đầu xuất hiện một phép so sánh. Chu Chỉ Nhược từng là tri kỷ, nhưng giờ thì không chắc nữa, còn Tiểu Chiêu mới là người thật sự đối xử tốt với ta. Dù miệng vẫn bảo với Chu Chỉ Nhược rằng không sao đâu, nhưng trong lòng Vô Kỵ lại thấy lo sợ nàng sẽ đâm mình thêm vài nhát nữa. Đến khi Triệu Mẫn xuất hiện, dùng vũ khí bí mật là mấy sợi tóc của Tạ Tốn để ép Vô Kỵ hủy hôn và đi theo mình. Trương Vô Kỵ cũng không phản đối quyết liệt gì cả, chỉ bảo, để ta lo xong việc rồi quay về tìm muội. Khi ấy, Chu Chỉ Nhược mới nhận ra rằng hôn nhân của mình vốn là do người khác sắp đặt. Một bên thì bí mật của nàng bị Triệu Mẫn nắm thóp, bên kia lại bị sỉ nhục trước mặt bao người. Thế là Chỉ Nhược bắt đầu chơi lớn bước vào con đường đen tối, càng đi càng xa. Khi bí mật của Chu Chỉ Nhược có thể thay đổi cả vận mệnh. Nếu như Chu Chỉ Nhược chịu nói ra một chuyện nho nhỏ thôi, có lẽ mọi drama đã không xảy ra. Trương Vô Kỵ chắc sẽ không phải sống trong trạng thái ngủ với một mắt mở, Chu Chỉ Nhược cũng chẳng cần phải trái lòng mình mà đi làm hại người yêu, thậm chí cuộc hôn nhân của họ có thể đã không tan vỡ. Chuyện đó là gì? Hóa ra cha của Chu Chỉ Nhược, Chu Tử Vượng, thực ra là người của Minh giáo. Vâng, bạn không nghe nhầm đâu. Chu Chỉ Nhược từ gốc gác mà nói thì đáng ra phải là đệ tử của Minh giáo mới đúng. Cha của nàng từng là một trong những vị lãnh đạo quân khởi nghĩa chống quân Nguyên dưới danh nghĩa Minh giáo. Năm 1338, cụ Chu đã dẫn 5.000 người chính thức khởi nghĩa, tự phong mình là Chu Vương. Đáng tiếc, sư phụ và sư đệ của cụ đều chạy trốn sạch, bỏ lại mình cụ đối mặt với quân Nguyên. Cụ bị bắt và sau đó đã tự hy sinh vì nghĩa. Vậy là, nếu Chu Chỉ Nhược tiết lộ bí mật này, có lẽ Diệt Tuyệt Sư Thái sẽ chẳng ép nàng làm điều trái lương tâm, và quan hệ giữa nàng với Trương Vô Kỵ cũng sẽ bớt căng thẳng đi nhiều. Nhưng, đời mà, làm gì có nhiều nếu như thế đâu. Chu Chỉ Nhược chưa bao giờ nói ra chuyện này, và đương nhiên, Kim Dung cũng không định để Trương Vô Kỵ biết làm gì cho thêm phần rắc rối. Kết quả, tình yêu giữa họ trở thành một bi kịch khó mà cứu vãn. Cuối cùng, Triệu Mẫn và Trương Vô Kỵ chọn con đường ẩn cư, tay trong tay cùng nhau rời khỏi giang hồ. Đúng là đáng tiếc thật đấy, nếu được thì tôi còn muốn Kim Dung cho Chu Chỉ Nhược ẩn cư chung với họ luôn, ba người cùng nhau sống vui vẻ trong một kịch bản đời thường. Nghe cũng hay ra phết nhỉ, câu chuyện đầy drama của Chu Chỉ Nhược và Trương Vô Kỵ. Phải nói rằng, nếu có giải Oscar cho cặp đôi bi kịch nhất trong tiểu thuyết Kim Dung, Chu Chỉ Nhược chắc chắn sẽ được đề cử ngay. Nàng không chỉ là người tình đầu tiên mà còn là con dao hai lưỡi khiến Trương Vô Kỵ phải cân não suốt bao ngày tháng. Tưởng tượng mà xem, Chu Chỉ Nhược, người con gái có nhan sắc thanh thoát, là đệ tử cưng của Diệt Tuyệt Sư Thái, lại còn học đủ loại võ công cao thâm. Nhưng trời ơi, bi kịch của nàng không chỉ vì cái vẻ đẹp đậm chất tiên nữ đó, mà chính ở chỗ, nàng lại yêu ngay một người đứng đầu phe đối lập, Trương Vô Kỵ, giáo chủ Minh giáo. Chu Chỉ Nhược là kiểu người nếu cầu toàn là một nghệ thuật, thì nàng chính là nghệ sĩ ưu tú. Yêu Vô Kỵ, nhưng lại phải nghe theo di ngôn của sư phụ. Ép buộc bản thân làm tổn thương người mình yêu. Cứ như một tay nàng cầm thanh kiếm Nga Mi, tay còn lại nắm chặt trái tim mình, và rồi, tự đâm cả hai vào biển đau khổ đầy drama. Còn về phần Trương Vô Kỵ, chàng ta vốn dĩ thuộc trường phái nước chảy bèo trôi, tính cách dĩ hòa vi quý, không biết từ chối ai bao giờ. Đến mức một cô gái muốn giết mình cũng được chàng nhẹ nhàng tha thứ với câu không sao đâu. Nàng đâm một nhát thôi mà, nếu có một lớp học dành riêng cho việc giải quyết vấn đề tình cảm, chắc chắn Trương Vô Kỵ sẽ là học viên suốt đời, bởi anh chàng này rất giỏi trong việc khiến mọi thứ trở nên rắc rối hơn. Vấn đề lớn nhất của Chu Chỉ Nhược là nàng không bao giờ thổ lộ hết lòng mình. Giống như việc nàng biết bí mật thân thế của cha mình, người từng là một lãnh đạo khởi nghĩa trong Minh giáo. Điều này chắc chắn sẽ thay đổi cục diện tình cảm của cả hai. Nhưng đời nào nàng nói ra, nàng chọn cách gánh chịu tất cả, tự mình chịu đựng áp lực từ lời thề sư phụ, để rồi rơi vào con đường tăm tối, ngày càng xa rời người mình yêu. Về cơ bản, Chu Chỉ Nhược là một cô gái mạnh mẽ và kiên định. Nhưng chính cái tính qua lý trí ấy đã biến tình yêu của nàng với Trương Vô Kỵ thành một bi kịch không thể cứu vãn. Nếu nàng chỉ chịu nói ra sự thật sớm hơn, có lẽ giờ đây nàng đã không phải đau khổ nhìn Trương Vô Kỵ tay trong tay với Triệu Mẫn.
Nhìn lại, mối tình giữa Chu Chỉ Nhược và Trương Vô Kỵ là một bài học cho việc đừng để quá nhiều bí mật phá hỏng tình yêu của bạn. Nhưng có lẽ, trong câu chuyện của Kim Dung, chính những bí ẩn và bi kịch ấy đã tạo nên sức hút đặc biệt, khiến độc giả vừa thương, vừa giận, vừa tiếc nuối cho cả hai nhân vật. Tóm lại, nếu Chu Chỉ Nhược chịu bớt căng thẳng một chút, Vô Kỵ bớt hiền lành một chút, thì có lẽ bây giờ chúng ta đã có một cái kết khác đẹp đẽ hơn. Nhưng như người ta nói, đâu phải lúc nào cuộc đời cũng có happy ending. Trên đây là những tổng hợp của cá nhân tôi về giả thuyết bí ẩn thân thế của Chu Chỉ Nhược, nhân vật trong tác phẩm ỷ Thiên Đồ Long Ký của cố nhà văn Kim Dung. Các bạn cảm thấy thế nào? Các bạn vui lòng ghi dưới phần comment để chúng ta cùng nhau bàn luận về câu chuyện này. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.